Chúng ta sử dụng một củ gừng nhỏ, sẽ cắt nhỏ ra thành từng lát mỏng và chúng ta giã nhuyễn ra, vắt lấy nước, sẽ phun đều lên toàn cây lan từ thân lá rễ, giúp cho bộ rễ phát triển nhanh chóng. Rễ rất là to và mập và chịu lạnh được tốt hơn. Xin chào các bạn, rất vui được gặp lại trên kênh Mẹo Vặt Cuộc Sống của mình. Hôm nay mình chia sẻ cách giúp những cây lan hồ điệp được khỏe mạnh, ra được nhiều rễ và chịu lạnh được tốt hơn. Đồng thời cũng sẽ giúp cho những cây lan tăng được đề kháng và phòng chống nấm bệnh được tốt hơn rất là nhiều. Và cách làm của mình thì vô cùng đơn giản và dễ. Đó chính là sử dụng những củ gừng tươi. Các bạn xem thấy hay nhớ like, chia sẻ và đăng ký kênh ủng hộ giúp mình nha. Chúng ta sử dụng một củ gừng nhỏ. Sau đó các bạn rửa cho thật là sạch. Và mình sẽ cắt nhỏ ra thành từng lát mỏng. Sau đó các bạn sẽ cho vào cối và chúng ta giã nhuyễn ra. Tiếp theo, các bạn sử dụng những tấm vải mỏng để chúng ta tiến hành bỏ gừng vào đây và vắt lấy nước. Tiếp theo, các bạn sử dụng bình 1 lít và chúng ta cho nước gừng vào đây. Cho nước sạch vào. Một củ gừng là tương ứng với 1 lít nước sạch. Tiếp theo các bạn sẽ phun đều lên toàn cây lan từ thân lá rễ. Và trong gừng có chứa rất là nhiều vitamin và khoáng chất cần thiết, sẽ giúp kích thích bộ rễ phát triển rất là mạnh mẽ. Và đồng thời những chất có trong gừng sẽ giúp cho cây lan sẽ hồi phục rất là nhanh. Và nó sẽ làm tăng đề kháng của cây lan, phòng chống được bệnh tật về nấm mốc. Vì trong củ gừng sẽ có tính sát khuẩn và nó sẽ giúp cho cây lan rất là mau lấy lại cân bằng hơn. Đồng thời khi các bạn dùng nước gừng để tưới cho lan hồ điệp thì nó sẽ hỗ trợ cho cây lan hấp thụ được phân bón rất là tốt. Và cũng giúp cho cây lan hấp thụ được những chất dinh dưỡng có từ trong môi trường sẽ được tốt hơn. Và giúp cho bộ rễ phát triển mạnh mẽ hơn. Và do nước gừng có tính ấm, do đó khi các bạn dùng nước gừng để tưới cho cây lan hồ điệp thì nó sẽ giúp cho cây lan chịu được sự thay đổi đột ngột của thời tiết và giúp cho cây lan chịu lạnh được rất là tốt. Đây là một trong những cách tuyệt vời nhất để chúng ta kích rễ hoa lan hồ điệp. Các bạn xem, những cái rễ mới lên mọc rất là tốt. Và khi thực hiện kích rễ cho lan hồ điệp thì các bạn nên xịt vào khoảng 4 giờ chiều. Thì nước gừng sẽ hấp thụ rất là tốt. Và chúng ta sẽ thực hiện 1 tuần 2 lần. Và các bạn thực hiện khoảng 4-5 lần thì những rễ lan hồ điệp này lên rất là nhiều. Và để duy trì độ khỏe của rễ thì các bạn có thể bổ sung thêm là 1 tháng chúng ta sẽ tưới dự phòng 1 lần để giúp cho bộ rễ của cây lan hồ điệp phát triển tốt hơn. Và do trong nước gừng có tính kháng khuẩn rất là cao, khi các bạn dùng nước gừng để tưới cho những cây lan hồ điệp thì những cái lá lan rất là khỏe mạnh và nó sẽ ngăn ngừa được nấm bệnh gây hại trên cây lan, giúp cho những lá lan này tốt và khỏe mạnh hơn rất là nhiều. Và trong quá trình dùng nước gừng để tưới cho những cây lan hồ điệp thì các bạn không cần phải xả lại nước, mà chúng ta
vẫn tưới và chăm sóc bình thường nhất. Đây là một trong những cách tuyệt vời nhất để các bạn kích thích, giúp cho bộ rễ phát triển nhanh chóng. Rễ rất là to và mập. Và các bạn có thể dùng nước từ bột vỏ trứng mà mình đã có chia sẻ trên kênh để cung cấp thêm canxi và kali, hỗ trợ cho cây lan hồ điệp trong những lúc thời tiết chuyển sang lạnh, và đồng thời giúp cho cây lan chịu lạnh được rất là tốt. Và bằng những cách làm vô cùng đơn giản và dễ, các bạn sẽ có được bộ rễ của lan hồ điệp phát triển rất là mạnh mẽ và chịu lạnh được tốt hơn. Nhờ tính ấm của gừng giúp cho cây lan ngăn ngừa và phòng được nấm bệnh rất là tốt, và hỗ trợ cây lan sẽ hấp thu dinh dưỡng tốt hơn từ phân bón khi các bạn bón cho cây. Và video mình cũng xin tạm dừng tại đây. Yêu quý mình các bạn nhớ like, chia sẻ và nhớ nhấn chuông để tiện theo dõi những video mới nhất mình sẽ tải lên cho các bạn xem. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn những video tiếp theo. Chúc các bạn thành công trong việc trồng lan hồ điệp.